bố mày, chăm mày trăm ngày trăm đêm đấy. Chịu khó mà ăn đi. Ăn thì ít mà chả biết ỉa mới đái cái gì. Cái lỗ đít to thế không biết được. Hầu mày hơn là hầu vong. Ngày nào cũng cắt cỏ cả ngày cả đêm thế này. Lần này mà mày không để cho ông ấy tầm ba lứa thì ông bán bỏ mày đi. Bỏ mới chả bê. Chăm bẫm thế này mà thu hoạch không ra cái gì cả. Lứa trước thì điếc ngay của ông rồi. Mày còn sướng gấp mấy lần ông đấy con ạ. Ông khổ gấp trăm nghìn lần mày. Tiếp sau cái ông làm bò như mày gấp sướng con ạ. Ăn đi. Ăn đi. Ỉa gọn nó vào. Mày mày ỉa lung tung tí ông mà dẫm vào mày chết biết không? Đâu ơi. Đâu ơi. Đang cắt cỏ thế này đây chứ đi đâu. À biết cái đồ dầu nó ra đây để làm cái gì. Chị quá, ôi chị quý sao làm bỏ thế này. Kẹo dọc. Cái gì đây? Vợ cả cái này chắc xem. Cái gì? Nhắm mắt lại. Cái gì? Nhắm mắt lại. Cậu quên. Nhắm. Nhắn. Ôi trời. Hai vai cả. Đơn ly hôn này cô ký đi. Không. Tôi không thể nào chịu được con hổ cái như cô nữa. Ký luôn. Chữ đẹp thế. Sao? Nhà chị nào? Nhà một cái mỗi đứa một lửa. Con xe máy. Xe máy thì một cái, hai bánh mỗi đứa một bánh. Thôi còn ba đứa con. Ba đứa con. Để thêm đứa nữa. Lại để. Chắc thế thì không à? Cho nó chặn mới thế chưa chứ. Lại để. Chồng sướng quá vợ ơi. Ai rồi ôi. Vợ mua để hai vợ chồng mình ăn mừng. Ôi. Ông trời ơi, sao sướng vui thế, kẻ đau khổ lại được ông thương. Chồng sắp thoát được kiếp khổ này rồi vợ ơi. Thoát cái gì? Ý là chồng sắp có thêm em bé rồi. Ôi, tao chia rồi. Muốn chia à? Hả? À? Muốn chia à? Ôi giời ơi.
Ôi trời ơi, ông trời ơi. Bao nhiêu công sức của con cày ngày, cày đêm, con ngày cày sáng, con cày trưa. Ôi rồi ôi, thế là cũng đến ngày vợ con nó coi chưa ạ? Xin cảm ơn ông. Bình thường đi. Chuẩn bị cắt cỏ nhiều vào. Ôi chồng sướng quá vợ ơi. Mùa này phải hai vợ chồng mình ăn mực. Ngon lắm. Cái gì đấy? Bánh mì pate. Ôi giời, chồng không ăn được cái gì cả. Trong đôi mắt anh, em là lãi già. Làm buồn vui, làm cuộc sống của anh đạo điên. Anh muốn được gì, đừng gặp em lúc xưa em cười. Làm anh đau, đau khổ vì em. Làm gì ấy? Nó rùa không? Nên nhỏ lắm rồi nhá. Vui quá, vui quá, vui quá, vui quá, vui quá. Vợ có bầu là vợ có bầu, vợ có bầu là vợ có bầu là vợ có bầu, vợ có bầu là sắp chia tay, vợ có bầu là sướng vô cùng, sướng vô cùng hoặc sướng vô cùng. Không ăn cái đấy mẹ. Thật sự vợ. Thật về dành tối ăn. Thôi không ăn thế. Ăn thế hại sức khỏe lắm. Ăn không? Cười thế, ăn như hả mã thế gì. Ăn cho con nữa. Cố lên. Uống nút cho mà ăn. Đi. Đấy đi.